Chúc người yêu trăm năm hoa hợp, bách niên giai lão, sớm sinh quý tử nhá. Chung vui với vợ chồng mình thì chén đầu tiên thì đầu khởi nhá, thì mọi người uống cạn coi như là chúc hạnh phúc của mình rồi, không biết nói gì hơn nữa thì giờ mọi người cùng uống nhá. Lời đầu tiên cho cái lời chúc sức khỏe tới toàn thể các quý vị đại diện gia đình họ gái. Và hôm nay là ngày 16 tháng 9. Chúng tôi như vậy là có trục trò rất nhiều. Thế xin con dâu, xin nước châu về quê. Và trong quá trình như vậy là thống nhất với tất cả các quý vị là sau... sau ở đây rút quân xin cho về toàn mời toàn thể quý vị như vậy là vào nhà gái như vậy là để cùng chung vui lễ thành hôn của hai cháu. Thời gian thì 7:30 chúng tôi xin được đón cháu dâu về dưới đó. Xin kính thưa hai hỏi người xin cảm ơn. Vâng, kính thưa toàn thể buổi lễ, được sự thờ thống nhất của hai gia đình và sự cho phép của chính quyền địa phương cơ sở xã Đông Nội, hôm nay ngày lành tháng tốt, họ nhà gái chúng tôi long trọng tổ chức lễ vô quy cho hai cháu Linh Trang và Sĩ Hùng. Tại buổi lễ này chúng ta được nghe ông trưởng đoàn của đại diện nhà trai đã có quy chầu xin dâu và lời phát biểu xin dâu, đồng thời định ra cái thời gian đưa đón dâu. Thay lời cho gia đình nhà gái, tôi xin tiếp thu ghi nhận và chấp nhận những lời phát biểu của đại diện gia đình họ trai. Cuối cùng xin kính chúc mọi người có mặt trong hội trường hôm nay
sức khỏe, hạnh phúc, thành công. Chúc cho hai cháu Linh Trang và Sĩ Hùng hạnh phúc bên nhau đến trọn đời. Chúc cho phái đoàn đón dâu của họ nhà trai và phái đoàn đưa dâu của họ nhà gái thường lộ bình an. Thật to nào, ba từ thôi nào, nói lại nào. Anh yêu em.
Một tràng vỗ tay của quý vị ạ. Vâng, và một cái ôm thật nồng ấm cho cô ấy đi nào. Nào, xin mời. About all the work we've done and all that will be. Through all of the hard and the good times, it's you and me. Time moves slowly when I'm with you. Nothing better than this. Never give up, never give up on this one life together. 'Cause you were my love, you were my first love. I remember up to pieces, our love stayed strong. Time moves slowly when I'm with you. Nothing better than this. We could be forever, just never.